Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan. Nếu các bạn có những cây hoa lan khi nó đã bị thối hoặc lá đã bị nấm như thế này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Và những cây hoa lan này hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh, vì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều. Chúng ta cần bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Chất trồng đã làm cho rễ đã bị hư và đã bị thối. Nhưng phần này vẫn còn rất tốt và những chiếc rễ vẫn còn xanh. Các bạn hãy kiểm tra và cắt bỏ những rễ này. Sau đó chúng ta cần phải rửa cho thật sạch gốc cây này. Với những cây hoa lan, khi các bạn làm điều này, nó sẽ giúp cho cây được sạch hơn. So với những cây bình thường thì những cây này đề kháng và sức sống rất kém. Sau đó các bạn cần kiểm tra kỹ lại một lần nữa. Và chúng ta sẽ cắt cành hoa này. Cành hoa này các bạn đừng bỏ đi. Vì phần này nó sẽ hồi sinh được cây hoa lan nhỏ ngay tại đây. Khi các bạn thấy những chiếc rễ còn xanh và khỏe mạnh như thế này, hoa lan sẽ được phục hồi và phát triển cây nhỏ rất nhanh. Các bạn sử dụng 1 lít nước. Sau đó hãy dùng bột baking soda. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm và được hồi sinh rất nhanh và dễ dàng mua được ở siêu thị. Hãy dùng 1 thìa như thế này. Sau đó các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào đây và cành hoa này nữa. Hãy cho nước này vào. Và sẽ ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được kháng khuẩn và cành hoa được hồi sinh rất nhanh. Các bạn sử dụng phần còn lại này để chăm sóc và giúp cho những cây hoa lan khác phát triển. Và chúng ta hãy lau đều lên những chiếc lá này. Nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần
hoa lan sẽ luôn có được những chiếc lá xanh. Cây phát triển rất khỏe mạnh và luôn được xanh tốt hơn. Và đây là chất rất an toàn. Nó sẽ giúp cho cây được phục hồi. Và cũng là cách để các bạn làm sạch những chiếc lá hoa lan rất hiệu quả. Lá rất xanh và rất khỏe. Khi cây đã có những chiếc lá khỏe mạnh hơn thì hoa cũng sẽ nhiều và phát triển được tốt. Và nó luôn giúp cho bộ rễ của hoa lan được cao độ chất và cây sẽ có được rễ khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy hoa lan ra và chúng ta sẽ lau lại cho khô. Trồng lại bằng vỏ thông. Hãy cho rêu vào. Không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Các bạn sử dụng một chai nhựa và cắt giống như mình. Và sử dụng một miếng mút cắm hoa. Sau đó hãy ghim cành hoa lan vào đây. Các bạn sẽ đặt vào như thế này. Sau đó các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Mút cắm hoa sẽ hút nước lên để giúp cho cành hoa ẩm nhưng không quá ướt. Các bạn đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng thì cây hoa lan này sẽ được hồi sinh. Ta chỉ kiểm tra để thêm nước ở đây. Các bạn sử dụng băng dính và cố định lại. Sau 5 ngày, các bạn tưới nước vừa đủ ẩm cho cây. Và trong những ngày thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô và tưới vừa đủ ẩm như thế này. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó chúng ta sẽ đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt khi chúng ta sử dụng cách làm này. Nó cũng sẽ giúp cho rễ được phát triển.
Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan được hồi sinh. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe. Và chúng ta có thể hoàn toàn áp dụng cách làm này để phục hồi những cây hoa lan khi nó đã bị thối. Và giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này nó sẽ được lớn và phát triển được tốt hơn. Còn với cây hoa lan này, nó đã được hồi sinh cây nhỏ. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nước sẽ luôn giúp cho cành hoa duy trì độ ẩm. Và bằng cách làm này, cành hoa cũng sẽ được hồi sinh. Và chúng ta cần phải kiên nhẫn. Khi những cây hoa lan nó có những cành như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Những cành hoa sẽ luôn được hồi sinh với cách làm này. Và bây giờ các bạn sẽ tiếp tục đặt vào vị trí cũ. Các bạn hãy sử dụng gạo, nó có chứa nhiều vitamin B và có nhiều khoáng chất khác. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500ml nước. Và hãy khuấy đều lên. Sau đó hãy lọc lấy nước này. Sau đó các bạn sẽ phun đều lên cây hoa lan này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được phát triển rất nhanh. Và chúng ta hãy đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn sẽ để vào vị trí cũ. Và sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn áp dụng cách làm này thì chúng ta cần phải kiên trì. Vì với những cây hoa lan, có những cây rất nhanh, cũng có những cây rất chậm. Với phương pháp này, các bạn sẽ rất dễ dàng để phục hồi và phát triển được hoa lan. Luôn có những cách làm và mình đã có chia sẻ trên kênh, và có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Giai đoạn này sẽ không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng. Còn với chậu hoa lan này, khi các bạn thực hiện cách làm này thì độ ẩm luôn được duy trì ở đây, và hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh và nó phát triển rất tốt. Và đến giai đoạn này các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại. Với bất kỳ một cây hoa lan nào, chúng ta sẽ giúp cho cây phát triển theo cách này sẽ rất an toàn và bền vững theo thời gian. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông.
cho thêm rêu vào để giữ ẩm. Và chậu hoa lan này cũng vậy, các bạn hãy cho rêu thêm vào đây. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.